Hello, xin chào tất cả các bạn. Chào mừng đã quay trở lại với kênh ngành may mặc của mình, nơi mà các bạn nhận được những cái kinh nghiệm kiến thức về ngành may. Mình chỉ là một thợ sửa máy may cùi bắp thôi các bạn. Tại có rất là nhiều anh chị em hỏi mình là tại sao anh ơi em đang may vải mỏng, may lên giày thì nó lại không đi, hoặc là nó cảm giác nó bị lì, hoặc là đang may vải dày, may xuống vải mỏng thì nó lại bị chỉ, nó lại xấu, hoặc là nó bị nhăn vải, nhíu vải, nhúm vải ha. Rồi thì hôm nay mình sẽ hướng dẫn cho các bạn chỉnh máy như thế nào để cho may vải mỏng nó được tốt, được ngon, và may vải dày như thế nào để cho nó được lướt được tốt, lướt đi nó nhẹ nhàng. Thì bây giờ mình sẽ bắt đầu vào video để hướng dẫn cho tất cả các bạn. Rồi trước khi mình hướng dẫn cho các bạn chỉnh may vải mỏng hoặc là may vải dày thì trước tiên mình sẽ test và mình sẽ nói cái nguyên nhân tại sao nó dẫn tới cái hiện tượng mà may nó bị may vải mỏng nó bị rút vải, hoặc là bị nhăn vải, hoặc là chỉ của mình nó rất là xấu ha. Rồi bây giờ mình sẽ test cho các bạn xem và mình chỉnh sơ cái máy mình cho các bạn xem trước, và mình sẽ hướng dẫn cho các bạn chỉnh chi tiết luôn. Rồi bây giờ mình sẽ test máy cho các bạn xem nha. Đây, các bạn thấy là hiện tại là mình đang sử dụng một miếng vải. Đây là vải xẹt, nó rất là mỏng ha các bạn ha. Và chạy trên như thế này thì các bạn thấy nó rất là nhăn, và chỉ của mình á thì có cảm giác là nó hơi bị căng ha. Hơi bị căng một tí xíu ha. Rồi bây giờ mình sẽ chỉnh sơ qua và mình cho các bạn xem cái kết quả nè. Rồi bây giờ mình sẽ ngửa máy lên. Bây giờ mình sẽ chỉnh sơ. Mình chỉnh sơ 30 giây thôi. Chỉnh sơ cái răng cưa nó nè. Và mình sẽ hướng dẫn các bạn chi tiết. Mình sẽ chỉnh cho các bạn xem cái kết quả trước. Rồi bây giờ mình sẽ chỉnh cái răng cưa nó sơ qua tí xíu nè. Rồi bây giờ mình chạy test lại cho các bạn xem. Rồi thì bây giờ mình mới vừa chỉnh sơ cái máy xong, thì bây giờ mình sẽ chạy test lại cho các bạn xem nè ha. Đây các bạn thấy không, hồi nãy á, cái đường may của mình nè nó rất là nhăn, và chỉ của mình á, cảm giác như nó hơi bị căng ha. Và sau khi mình chỉnh sơ cái máy qua nè thì các bạn thấy cái đường chỉ của mình nè, khi mình may mỏng nè nó rất là đẹp và nó rất là thẳng ha. Các bạn thấy không, cái đường chỉ của mình nè, may mỏng nó cảm giác là nó phẳng lì luôn ha. Nó không có bị nhăn nhúm như khi mà các bạn may may hồi nãy bắt đầu vào á, thì các bạn may á, đối với vải mỏng á, thì các bạn hay gặp cái trường hợp mà may nó bị nhăn vải ha, hoặc là chỉ của mình nó cảm giác nó hơi bị căng như thế này. Rồi đó, thì cái mình vừa chỉnh sơ cái chân vịt, chỉnh sơ cái răng cưa thôi, thì các bạn đã thấy được cái kết quả rồi nè ha. Chỉ của mình nó rất là thẳng và nó rất là đẹp, nó không có bị nhăn, hoặc là bị chỉ của mình nó nhẹ nhàng, nó không có bị rút chỉ hay là bị căng chỉ. Các bạn thấy không, cái đường vải của mình nè ha. Rồi thì cái nguyên nhân do đâu, đó chính là các bạn không có biết chỉnh cái răng cưa của mình, hoặc là các bạn thay cái răng cưa nó là cái răng cưa ba cầu. Thì bây giờ mình sẽ hướng dẫn cho các bạn chỉnh răng cưa như thế nào để cho mình may vải mỏng nó được ngon nè. Và khi mà mình muốn may vải dày á, để mình chỉnh cho cái máy mình nó được lướt đi ngon ha. Bây giờ cái máy mình may vải mỏng nè, mình vừa chỉnh sơ qua thì may vải mỏng nó rất là ngon, cảm giác nó lướt vải rất là tốt ha các bạn nè. Mình test lại cho các bạn xem nè. Đó, thì các bạn thấy cái đường may của mình nè, nó nằm êm xuống nè, nó không có bị nhăn lên nhăn xuống ha, rất là đẹp. Rồi bây giờ mình sẽ hướng dẫn cho các bạn chỉnh răng cưa. Chiều cao của răng cưa nó rất là quan trọng. Nếu mà khi mà bạn may mỏng á, mà bạn chỉnh cái răng cưa này nè ha, đây mình lấy cái răng cưa cho các bạn xem. Ví dụ như mà bạn may hàng mỏng mà bạn chỉnh cái răng cưa nó cao quá thì nó sẽ gặp cái hiện tượng như thế này ha, bị nhăn vải. Hoặc là nếu mà bạn may mỏng mà bạn xài những cái răng cưa á, răng cưa ba cầu, đây là cái răng cưa ba cầu ha. Nếu mà bạn may vải mỏng mà bạn xài mỏng, thật là mỏng, mà bạn xài những cái răng cưa như thế này thì nó sẽ làm cho chỉ của mình nè và cái đường may của mình nó sẽ bị nhăn, bị nhíu ha, nó không có đẹp. Như khi mà bạn may mỏng thì bạn nên sử dụng những cái răng cưa như thế này, răng cưa 4 cầu như thế này ha, may mỏng nó rất là tốt ha. Rồi nếu đây cũng là cái răng cưa 4 cầu, nhưng mà bạn thấy cái răng này nó rất là lớn, để cho may những cái hàng dày như hàng jean, hàng kaki đó, người ta may những cái răng cưa như thế này nó rất là dày, nó cấu vải rất là mạnh. Như vậy khi mà bạn mà may những cái vải mỏng mà bạn sử dụng những cái răng cưa to như thế này, hoặc là răng cưa ba cầu như thế này, thì vải của mình nó sẽ bị nhăn và chỉ của mình nó sẽ bị nhíu lại như thế này ha các bạn ha. Chỉ của mình nó sẽ như thế này. Rồi thì để mà may được
vải mỏng nó đẹp á, thì tốt nhất là bạn nên sử dụng cái cầu răng cưa như thế này ha, răng cưa 4 cầu. Và bây giờ mình sẽ hướng dẫn cho các bạn chỉnh chiều cao của răng cưa. Thì hiện tại là bây giờ mình cũng đang chạy răng cưa 4 cầu nè các bạn. Mình đang may là răng cưa 4 cầu, nhưng mà mình chỉnh, nếu mà mình chỉnh nó cao quá thì nó sẽ xảy ra cái hiện tượng như thế này ha. Bây giờ mình sẽ hướng dẫn điều chỉnh cho các bạn điều chỉnh cái răng cưa của mình như thế nào để phù hợp khi mà mình muốn may vải mỏng hoặc là mình muốn may vải dày, mình chỉnh như thế nào. Rồi bây giờ mình sẽ hướng dẫn cho các bạn chỉnh răng cưa cao thấp. Trước khi tiếp tục video cho em xin 30 giây để quảng cáo. Hiện tại em đang bán các dòng máy may công nghiệp, máy may gia đình, máy may cũ giá rẻ, máy may chính hãng và những motor máy may tiết kiệm điện của các dòng máy may, và bán những dòng máy cắt vải và những cái bàn ủi hơi nước. Nếu anh chị em có nhu cầu mua máy may, máy móc về ngành may, có thể liên hệ với số điện thoại của em 0784315777 để được tư vấn trực tiếp. Em chân thành cảm ơn quý anh chị em đã tin tưởng và ủng hộ. Em xin cảm ơn ạ. Rồi bây giờ mình sẽ ngửa máy lên để mình ngửa cho nó nằm ngang ra luôn, để cho các bạn có cái góc quay nó thật là chi tiết, cho các bạn dễ hiểu hơn. Rồi thì khi mà các bạn ngửa máy lên như thế này thì đây chính là cái con ốc để mà chỉnh chiều cao của răng cưa cao thấp nha các bạn ha. Bây giờ mình sẽ mở ra cho các bạn xem nè. Mình mở con ốc này ra thì mình có thể điều chỉnh răng cưa mình cao thấp lên, xuống thấp nè, mình sẽ đẩy xuống. Và nếu mà mình muốn cao lên thì mình cao. Vậy thì mình làm sao mình chỉnh cái chiều cao nó được? May vải mỏng mình cần chỉnh chiều cao như thế nào, và may vải dày mình cần chỉnh chiều cao như thế nào rồi. Thì các bạn đã biết con ốc này rồi thì các bạn chỉ cần mở con ốc này ra các bạn để điều chỉnh ha. Rồi bây giờ mình sẽ hướng dẫn cho các bạn điều chỉnh cao thấp ha. Rồi khi mà các bạn đã mở được cái con ốc chỉnh răng cưa này ra rồi thì tiếp theo là mình cần quay bu ly nè. Trước khi mình chỉnh răng cưa thì mình sẽ quay cái bu ly cho kim mình nó lên tận cùng ha. Mình quay bu ly cho kim mình lên tận cùng nha các bạn ha, cho nó lên cao tận cùng. Rồi thì lúc này khi kim lên tận cùng rồi thì mình mới bắt đầu điều chỉnh răng cưa nè. Thì bây giờ các bạn thấy mình đẩy lên đẩy xuống nè, thì cái răng cưa mình nó sẽ chồi lên hợp xuống. Thì lúc này kim lên tận cùng thì cái răng cưa của mình thì các bạn chỉ cần quay kim lên tận cùng cho mình ha, quay kim lên tận cùng. Khi may vải mỏng các bạn chỉ cần điều chỉnh cho cái răng cưa mình nó nhú qua khỏi cái mặt nguyệt là khoảng 0,8 đến 1 mm ha, như thế này nè, nó nhú qua như thế này là ok ha các bạn ha. Còn khi mà các bạn may hàng vải dày muốn cho nó lướt tốt hơn thì các bạn chỉ cần chỉnh cho nó nhú qua tầm từ 1,2 ly đến 1,5 ly, đừng có cao quá nha, cao quá cũng không tốt, tầm 1,2 ly đến 1,5 ly ha. Đó, như thế này. Ví dụ như bạn may hàng dày thì bạn chỉnh cho nó cao lên tí xíu. Còn mà bắt buộc khi mà mình may hàng mỏng thì mình phải chỉnh cho nó nhú qua khỏi mặt nguyệt là khoảng tầm 0,8 đến 1 ly. 1 ly là nhiều rồi đó. Các bạn chỉ cần chỉnh 0,8 thôi. Đó, khoảng cỡ này nè. Là khi mình may vải mỏng nó rất là tốt. Khi mà mình điều chỉnh xong ha, thôi mình điều chỉnh xong thì mình sẽ siết lại cái con ốc mà chỉnh răng cưa. Rồi, đó. Thì mình may vải mỏng nó rất là tốt nha các bạn ha. Nó lướt rất là nhẹ, rất là êm. Rồi bây giờ mình sẽ lật máy xuống và mình test cho các bạn xem. Đó thì mình vừa điều chỉnh cho cái răng cưa của mình nè. Khi mà kim lên tận cùng thì nó nhú qua khỏi cái mặt nguyệt khoảng 0,8 đến 1 ly ha. Rồi bây giờ mình sẽ test máy cho các bạn xem. Đó. Thì khi mà mình may vải những cái loại vải mỏng như thế này nè ha. Vải mỏng càng mỏng thì mình chỉnh cái răng cưa mình nó càng thấp thôi ha. Thì vải mình nó lướt đi nó sẽ được nhẹ nhàng và nó không có bị nhăn vải. Và chỉ của mình nó sẽ rất là đẹp ha các bạn. Bây giờ mình sẽ test máy cho các bạn xem. Đó, các bạn thấy nè, cái đường may nè rất là êm, rất là phẳng, nó không có bị nhăn, bị nhíu ha khi mà bạn may vải mỏng. Rồi, thì bây giờ ví dụ như bây giờ nè, mình sẽ nâng cho cái răng cưa mình nó lên cao cho các bạn xem nè. Bây giờ mình sẽ nâng cái răng cưa lên cao cho các bạn, test cho các bạn xem. Bây giờ mình sẽ chỉnh nhanh nha. Đó, mình chỉnh cho cái răng cưa mình nó lên cao một tí. Rồi. Bây giờ răng cưa của mình lên khá là cao rồi đó các bạn. Rồi bây giờ mình test cho các bạn xem nè. Không? Các bạn khi mà chỉnh răng cưa lên cao là may cái cảm giác cái vải nó không có lướt mà nó bị nhăn vải nữa, bị nhíu vải, nhíu chỉ ha. Các bạn thấy như vậy các bạn tưởng là chỉ của mình nó đang bị căng, nhưng mà các bạn xả ra hoài nhưng mà chỉ đường may của mình nó không đẹp và chỉ của mình nó cũng không đẹp luôn ha. Là do các bạn chỉnh răng cưa nó chưa được chuẩn ha.
May có cảm giác nè, ví dụ như may có cảm giác nó nhồi vải lại, mà vải mình nó không có lướt đi nè, nó bị nhíu lại nè, thấy không các bạn ha, ngay cái chỗ này nè, đó, ngay cái đuôi chân vịt nè, đó các bạn, may là cảm giác là vải mình nó bị nhíu ha. Đó thì các bạn áp dụng khi mà mình may vải mỏng á, thì các bạn nên chỉnh cái răng cưa mình thấp thôi ha, tầm 0,8 đến 1 ly thì bảo đảm là bạn may vải mỏng nó sẽ rất đẹp và chỉ của mình nó sẽ rất là đẹp, rất là ok. Rồi thì bây giờ các bạn thấy video hay hữu ích nè, nhớ like video và đăng ký kênh để ủng hộ mình nha. Còn các bạn nào có nhu cầu mua máy may, máy rắc hay là máy Yuki gì có thể liên hệ với số điện thoại của mình. Bây giờ mình xin kết thúc video ở đây, chúc tất cả các bạn thành công.